Tôi xin tập bài Lên đỉnh non nước đầu xuân, của tác giả Thanh Chắc Nguyễn Văn. Đôi ta lên đỉnh, vươn lên đỉnh, vách núi mờ sương, vách núi sương, bàn chân rộng mười, chân bậc đa, bên em chậm dịu một mùi hương, đá to đá nhỏ, hang rồi hốc, bò ngược bò hang, bò ngược gốc, em bám vào ta, ta bám lên, cây bám vào đá, đá xanh thêm. Ta kéo nhau lên với gió ngàn, kìa sương lành lành, khói chưa tan. Đôi mình đôi bóng cao trên đỉnh, ngắm nhìn mây trắng nắng xuân xa. Đây đỉnh non nước với nước non, mặt trời ngày mới đỏ như son. Em nâng ống trúc cùng ta em, tiếng sáo ngang trời gió véo vo.